Phải công nhận á là lần nào mua sạc dự phòng của nhà Unit á là tôi cũng phải wow hết trơn á. Sạc dự phòng thôi á mà từ cái bao bì đến đóng gói nó xịn xỉu luôn á mọi người. Nhất là em sạc dự phòng phiên bản vũ trụ màu xanh bạc này của Unit nha, nó đẹp điên luôn á. Đã đẹp á mà cái thiết kế nó còn đa năng nữa nha. Sạc dự phòng 20.000 mAh, sạc nhanh có dây là 35W, sạc nhanh không dây sẽ là 22,5W. Vừa tích hợp giá đỡ điện thoại trên cục sạc, vừa có tích hợp cả ổ cắm điện. Hết pin đó là mình cắm trực tiếp cái cục sạc dự phòng vào trong ổ điện mà không cần sạc qua dây luôn nha. Đã vậy còn tích hợp thêm dây sạc hai đầu là Type C và Lightning luôn. Dây này có thể tận dụng làm cái móc treo dây luôn á. Và cục sạc này có cả sạc từ tính, tích hợp thêm 3 cái cổng sạc trên cục sạc nữa, nên là mọi người có thể vừa sạc cùng lúc 4 đến 5 thiết bị luôn nha. Sạc nhanh á mà lại còn kiểm soát nhiệt độ PTC 3.1, siêu an tâm xài luôn á, thì ngại gì mà không mua hả mấy bà.